Papua, vùng lãnh thổ hẻo lánh và còn ẩn chứa nhiều điều bí ẩn của Indonesia. Là quê hương của hơn 150 bộ lạc, Papua là một trong những nơi hoang dã nhất hành tinh chúng ta. Vùng đất này còn sở hữu những ngọn núi cao hùng vĩ, tới những cánh rừng nhiệt đới vẫn còn chưa in dấu chân người. Nơi đây còn là xứ sở của những bộ lạc ăn thịt người. Có những bộ lạc mới chỉ được thế giới văn minh chúng ta phát hiện ra mấy chục năm nay. Cuộc phiêu lưu này nhắm tới mục đích là để tới được vùng đất của họ, gặp gỡ họ, sống cùng họ, có những trải nghiệm với họ, những bộ lạc ăn thịt người cuối cùng trên hành tinh của chúng ta. Giống một dạng cầu khỉ của Việt Nam. Bạn nghĩ sao khi mà bây giờ một số người ở trong cái bộ lạc thì họ trỗi dậy cái bản năng, cái tính của họ từ ngày xưa, thì không biết thế nào nhỉ? Thì chắc là các bạn không còn view để xem nữa thôi. Cuộc phiêu lưu của mình. Xin chào tất cả các bạn. Ngày đầu tiên của cuộc phiêu lưu của mình ở Papua bắt đầu tại đây. Ở đây là một cái bến xe. Đây là cái bãi đỗ xe nhỏ ở thành phố Wamena. Và xe này sẽ đưa mình đến một cái địa điểm cách đây khoảng tầm 30 cây số. Và ở đó mình sẽ lấy đoạn đường xuất phát để đi tìm hiểu bộ lạc ở đây. Còn đây là cái xe sẽ đưa mình đến đó. Để các bạn hãy ngắm cái tình trạng của cái xe này. Và xe đây đương nhiên người ta không đi theo một cái lịch trình cố định mà người ta sẽ chờ đến khi nào xe đầy thì người ta bắt đầu khởi hành. Và bây giờ trong xe giờ có mình và một cô ngồi đằng sau đang gặm mía nữa. Và sẽ không biết bao giờ thì là xe này sẽ đầy và cứ phải chờ thôi. Một khởi đầu không được suôn sẻ lắm. Sau hơn 1 tiếng đồng hồ đợi thì không có thêm một khách nào. Và thậm chí cái cô ngồi đằng sau mình, cái cô cũng bỏ đi, cố tìm cách đi khác. Khả năng là cô đi xe ôm, đi xe máy đến đó. Bây giờ có lẽ là mình cũng sẽ thuê xe ôm đi thôi chứ còn không biết đợi bao lâu nữa. Đây là đường ở Papua đây. Rất là lầy lội và thỉnh thoảng có đoạn bị ngắt quãng. Có con suối chảy qua. Ví dụ như đây.
Cho nên phải xuống xe để đi bộ để sang bên kia đường. Wow. Đường xá đây gần như không có. Ví dụ ở đoạn này chẳng hạn, đoạn khá dài mà xe cộ không thể đi được, nhất là xe máy. Do vậy phải xuống đi bộ một đoạn khá là dài. Ví dụ cái cầu đằng sau lưng mình chẳng hạn thì không xe nào có thể qua được hết. Bây giờ phải dừng lại để đẩy xe qua. Cầu ấy giống một dạng cầu khỉ của Việt Nam, tuy nhiên rất là nguy hiểm. Các bạn thấy đi, cái dòng chảy này rất là xiết, mà cầu thì rất là thon nhỏ như này. Ở đây hình như đã từng là một con đường, là một cây cầu. Đây vẫn còn sắt đá đây. Nếu mà ngã thì chắc là cũng rất là nguy hiểm. Rất may là có một người địa phương đi qua đây và khả năng chú này chú sẽ giúp để vượt qua cầu. Vậy đã mất một cái gương đã bị trôi xuống đây rồi. Khổ thân anh lái xe quá. Cũng khá hồi hộp đúng không ạ? Tuy nhiên người đi lại cũng không hề đơn giản chút nào cả. Đi qua đây cũng hơi run run. Và mình vừa đến một ngôi làng tên là ngôi làng Kurima. Anh taxi anh. Và mình vừa tới một ngôi làng này tên là Kurima. Và cái anh lái taxi, lái xe ôm thì vừa thả mình ở đây. Bây giờ, tại đây, bắt đầu từ đây là cuộc hành trình đi tìm kiếm bộ lạc của mình sẽ bắt đầu. Bây giờ chỉ có đi bộ. Và các bạn thấy đây đường xá thì rất là gập ghềnh. Lên dốc xuống dốc rất là nhiều. Đường rất là dốc. Lên khá là mệt. Đây là phong cảnh dưới thung lũng. Rất là hoành tráng. Các bạn hãy chiêm ngưỡng con đường này. Quả đồi nó bị sạt rất là nhiều rồi. Nếu mà đi vào mùa mưa chắc chắn là sẽ cực kỳ nguy hiểm. Rất là may mắn mà mấy hôm nay là trời khô ráo cả, cho nên là đường rất là tốt để đi.
Xin chào các bạn từ vùng núi thâm sâu hiểm trở của Papua. Hiện nay mình đang đứng trên đỉnh một quả đồi, một quả núi để nghỉ một chút. Bây giờ sẽ tiếp tục hành trình. Đằng sau vẫn là phong cảnh thiên nhiên tuyệt vời, hùng vĩ và tiếng nước chảy, tiếng cái dòng sông mình chảy rất là mạnh, nghe như tiếng máy bay. Và mình vừa phát hiện ra một thứ gì đó các bạn thấy ở trông đằng xa xa kia rất là nhỏ. Có mấy cái túp lều, khả năng đó là ngôi nhà hoặc ngôi làng của cái bộ lạc này. Thôi bây giờ chúng ta sẽ tiến lại đó. Đằng sau mình là những cái túp lều đầu tiên mà mình trông thấy trên cái chặng đường này. Tuy nhiên không có đường vào. Ở đây toàn rừng rậm cây cối. Không biết họ đi kiểu gì đây. Chắc là phải vượt qua những cái chặng dạng cây này để xuống đó. Halo. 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 Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Ya, selamat datang. Dari? Ah, bukan. Bukan. Ini dari ini kah Jepang atau dari Vietnam. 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 Ini kayak mana? Di Roma atau? Kurima. Ya, Kurima di sini di Roma sana. Kilise. Kilise. Kelihatan itu. Kilise. Này. Và đây là cuộc gặp gỡ đầu tiên của mình với người của bộ lạc này. Các bạn thấy không? Họ rất là niềm nở. Họ chào và họ còn hỏi đến từ đâu, mà mình không hiểu tiếng như mình. Họ nghe thấy nói là Japan, Korea, kia chắc là hỏi đến từ Nhật hay đến từ Hàn Quốc. Mình bảo là Việt Nam. Và chú này chú cũng biết là Việt Nam ở đâu nhá. Chú cũng biết là Việt Nam. Do vậy mà cảm giác đầu tiên là rất là ấn tượng đối với bộ lạc này. Để họ sống trong cái túp lều như thế này, trong những khu rừng rất là sâu, xa xôi, hẻo lánh và hiểm trở nữa. Chúng ta sẽ vào để nói chuyện với lại chú này. Ở cái cổng vào rất là nhỏ. Sebelum saya makan ke Rome. Pilih hamlu kok. Thì các bạn có thấy họ chào đây, họ bắt tay bằng kiểu này, chào tay vào nhau này chứ không bắt tay, rất là thú vị. Sau đó thì bắt tay như này. Cô này có mời một bữa ăn. Đây chưa mới vào thôi mà họ đã mời ăn rồi. Wow. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih là nói cảm ơn bằng tiếng Indonesia, còn wow là bằng tiếng của người Papua. Đây là món rau và cơm, không biết là rau gì, hình đây là lá sắn thì phải. You sleep here? Mình hỏi là chú này ngủ ở đâu thì chú bảo không phải ngủ dưới nền nhà này. Mà ở đây có cái cầu thang, các bạn thấy không? Đây là có một cầu thang và trên này có một cái gian nữa. Và họ sẽ ngủ ở trên gian này. Papua? Indonesia. Đây là cách ngủ hoặc là cái nhà của người Papua. Còn nếu chú chỉ ra bên ngoài người Indonesia thì là ngủ trong những ngôi nhà như thế này, có nghĩa là họ khang trang hơn. Nói chung ấn tượng đầu tiên của mình về bộ lạc này rất là tích cực. Như các bạn thấy họ chào đón mình rất là niềm nở và họ hiếu khách, họ mời ăn luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ đi một vòng xung quanh bên trong cái gian nhà này của chú này để xem là họ sống như thế nào. Túp lều này khá là đơn sơ và cũng tối tăm. Ở dưới này họ trải một cái loại, đây các bạn thấy là một loại cỏ để làm đệm ngủ. Còn xung quanh đây là quần áo của người ta thôi. Có một cái hòm, cái giường.
À đây là một thứ rất là đặc biệt. Đi đâu này? Đi đâu đấy? Đây là hàm của lợn. Sau khi họ giết lợn xong thì họ giữ lại cái này để làm kỷ niệm. Tại vì các bạn có biết là lợn là một con vật đóng vai trò rất là quan trọng trong đời sống của người dân ở Papua này. Trong này còn có sách chứng tỏ là gia đình chú này là người cũng có học, tức là cũng đến trường. Đồng hồ và sách nữa. Sleep. Còn đây là cái cầu thang. Cầu thang họ sẽ ngủ ở trên này, một tầng nữa để họ ngủ. Trên này khá rộng mà còn thậm chí còn có đường dây điện nữa, có một ổ điện, có đèn. Và tuy nhiên trên này rất là nhiều bò hóng, tại vì họ đun ngay ở dưới này làm bếp luôn. Và trên này toàn gia đình ngủ trên này hết, các bạn thấy đây. Có nhiều cái chăn, mỗi người ngủ một góc. Rất nhiều. Đây chú này chú đang mô tả. Chú ngủ luôn ở trên này cùng gia đình. Còn ở dưới chỉ là bếp thôi. Và ở đây họ cũng trải một lớp cỏ để làm đệm. Không biết các bạn thấy thế nào, chứ mình thấy bên trong túp lều này sống rất là hay và rất là ấm cúng. Không cần phải nhiều hết, không cần phải thứ gì nhiều, không cần internet, không cần gì cả. Việt Nam ấy, cả năm tuổi nhầm. Việt Nam. Yeah. Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. Ada buat kita kan buat. Kami kiar ke ya ke. Dia kan buat ya. Dah. Như vậy là cuộc gặp gỡ đầu tiên của mình với người Bọ Lạc này diễn ra rất là tốt đẹp, không có chuyện giết thịt, ăn thịt hay là như nào hết. Họ đối xử rất là tốt. Bây giờ tiếp tục hành trình để đến các ngôi làng khác nữa. Ở ven đường này có một số loại cây, và trong đó có một cây, đây là cây quýt, có thể ăn được. Để thử sẽ vặt vài quả để ăn cho đỡ đói. Và chỗ này mình phát hiện ra 2 túp lều trông giống như túp lều bỏ hoang. Cây cỏ mọc tùm lum hết cả. Mặc dù đấy có lối vào nhưng mà các bạn thấy đây, 2 cái túp lều này bị cây cỏ mọc hết lên, phủ hết bao. 2 túp lều bị bao phủ hết cả cây cỏ. Không biết có người ở đây không? Cửa đóng, chắc không có ai ở nhà. Đặc biệt là cái túp lều này. Có vẻ như không ai ở đây. Mạng nhện đây rất là nhiều đấy. Wow. Đây là cái con gì đấy? Một con nhện hay một con sâu gì đó, trông nó vàng vàng. Chân tay đầy mình, trông khá là gớm ghiếc. Wow. Đây có vẻ như một loại nhện thì phải. Trông rất gớm ghiếc, các bạn thấy này. Chạy rất nhanh, xong là người thì nhện, đúng rồi, nhện. Đây nó chổng cái bụng lên, trông rất là ghê sợ.
Đã còn màu mè đầy mình nữa. Rồi tránh xa các nhân vật này. Túp lều này có vẻ như bỏ hoang đây, trong này cây cối không có lối vào nữa. Và đây là cửa vào. Chính xác 100% là bỏ hoang. Bên này không có cái gì hết. Cửa vào. Thôi đi khỏi nơi đây. Không có vẻ như là không được an toàn lắm. Hai túp lều cạnh nhau đều bị bỏ hoang cả. Có thể là người chủ của đã bị mất, hoặc là di chuyển đến nơi nào khác. Hơi lạnh gáy một chút. Thôi đi ra khỏi nơi này thôi. Và đây lại là một túp lều có vẻ như lại bỏ hoang nữa. Túp lều này cũng bị cây cỏ mọc kín lên rồi. Không biết điều gì xảy ra với ngôi làng này. Đây là cửa vào. Lối vào cũng đã bị cây cỏ mọc kín hết cả. Trên đường đi gặp hai người phụ nữ này. Và họ tiếp viện cho một chút quýt này. Ăn rất là ngon. Phải nói là những người dân Papua mình gặp đầu tiên ở đây rất là hiếu khách. Họ rất là vui tươi. Không có một dấu hiệu gì là họ đã từng là một bộ lạc ăn thịt người cả. Wow à? Các bạn có thấy họ yêu khách như nào không? Họ mang cả dưa chuột cho mình nữa. Họ thấy đi một mình do vậy mà họ cho đủ thứ để ăn, cho quýt, rồi bây giờ mang cả dưa chuột cho. Dặn là để đi ăn trên đường, để khỏi khéo đói. Và các bạn có biết là phụ nữ ở đây họ thích cái quà gì không? Đó là thuốc lá. Mình đã biết trước điều này, do vậy mình mang sẵn một chút thuốc lá đây để cho người dân ở đây. Và hai cô này cũng vậy, cô ấy ra hiệu rằng là có thuốc lá không thì cho hai cô ấy. Và bây giờ mình sẽ cho hai cô này một bao thuốc lá để cô ấy hút. Terima kasih. Chị này, chị có vẻ rất thích, rất hồ hởi và rất là vui khi nhận được thuốc lá. Thank you. Yeah. Rất là vui tươi. Bye. Tạm biệt hai người phụ nữ rất là thân thiện. Tiếp tục hành trình của mình đến ngôi làng của bộ lạc này. Và bây giờ, và cuối cùng mình cũng tới được cái ngôi làng mà mình muốn tới. Đây là ngôi làng truyền thống của người bộ lạc Dani. Ngôi làng này không to lắm, chỉ có khoảng 1, 2, 3, 4 cái túp lều này. Tuy nhiên làng mạc ở đây người ta xây rất là thưa thớt. Người ta không ở chung với nhau, ví dụ ở dưới kia còn một vài ngôi nhà nữa, một vài túp lều nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ đi khám phá xung quanh đây.
Người dân đây họ sống rất là biệt lập và sống theo từng vài hộ gia đình riêng. Trong vườn thì trồng rất nhiều loại rau. Đây, ví dụ là hành và khoai lang. Khoai lang là một cái món ăn rất phổ biến ở đây, họ ăn thay gạo. Và đây hình như là cây thuốc lá nữa, lá thuốc lá, đúng rồi. Bên này còn có bắp cải và cây đỗ. À, đỗ này là đỗ ván này, đỗ này ở Việt Nam mình cũng có. Đây có vẻ như là một dạng cây mướp. Còn xung quanh thì đương nhiên là rất nhiều đồi núi, phong cảnh trùng điệp rất là hùng vĩ. Mỗi gia đình sẽ được ngăn bằng một cái hàng rào bằng đá. Đây là biên giới của hai nhà bằng đá, và muốn đi thì phải trèo lên qua hàng rào đá như này. À đây hóa ra là cây quả su su đây. Minh chứng quả su su, dàn su su. Hello. Ví dụ chị này, người phụ nữ này có 2, 4, 5 em bé. Chị này đang làm đang ngồi đan một cái loại túi rất là cổ truyền của người Papua. Đây cái loại túi mà chúng ta hay thấy phụ nữ người ta đeo ở trên đầu. Và chúng ta bây giờ đi thăm thú ngôi nhà này một chút. Bên cái gian trong này là nơi ở của lợn. Góc này là nơi để quần áo. Cái gian trên này rất là rộng rãi và đủ chỗ cho toàn bộ gia đình ngủ ở đây. Gia đình này còn tự sản xuất thuốc lá. Cái lá thuốc lá này họ sẽ phơi lên đây, sau đó thì là để cho nó khô rồi tự cắt ra để làm thành thuốc lá hút. Không nhìn gì cả, rất là tối tăm. Ở đây mặc dù thời tiết bên ngoài khá là lạnh, tuy nhiên trong này ngủ sẽ rất là ấm, tại vì dưới đệm này, dưới nền nhà này họ trải một lớp cỏ, sau đó thì là có một cái, đây chỉ là một cái lớp vải mỏng họ trải xuống dưới nền thôi, sau đó không có, ở đây có chăn chiếu. Ngủ đây chắc chắn là rất là ấm cúng. Và có một cái chăn. Và các bạn bây giờ hãy xem là họ tạm biệt như thế nào nhé. Chỉ là đa thôi. Đa. Có những lối đi khá khó khăn như thế này. Cầu, rồi đến lượt một cái hàng rào bằng đá nữa thì mới có thể sang được ngôi nhà khác. Đây các bạn có thể thấy nhà này xung quanh hàng rào toàn bằng đá cả. Túp lều. Ở đây có một loại quả nữa khá là thú vị. Quả này kiểu như là một loại quả chanh leo. Chính xác. Còn thuốc lá đây họ cũng trồng rất là nhiều. Ở đây là khách sạn của lợn.
Lợn có một cái căn phòng rất là tiện lợi, rất là ấm cúng. Còn có view hẳn hoi nữa. Đằng sau view khách sạn của lợn rất là đẹp. Đây các bạn thấy, toàn đồi núi không. Thảo nào bạn lợn này nằm rất là thoải mái, không vướng bận sự đời một chút nào hết. Và tiến lại gần cũng không sợ, cũng không chạy đi. Và một em bé ở ngôi làng này mang cho mình một cái quả chanh leo. Chanh leo của người Papua. Cực kỳ ngọt, rất là ngọt. Tuyệt vời. Đây những em bé ở Papua. Ngoài việc có cái ngoại hình rất là đặc trưng của người thổ dân ở đây, thì các em bé này còn có một cái gì đó gợi gớ cho mình về cái bọn lạc người lùn ở châu Phi mình đã quay cho các bạn xem. Gương mặt họ có gì khá là giống nhau. Saya bikin, tunggu. Oh sudah, tadi dia sudah lihat yang bikin punya sudah. Dia sudah lihat dari. Sorry. Sudah bikin punya tadi sudah lihat. Sudah bikin toh? Đây là cái túi rất là đặc trưng của người phụ nữ của bộ lạc ở Papua này. Dạ, Papua. Ai cũng đội một cái này trên đầu, trong đó họ đựng đủ các thể loại rau cỏ rồi là tiền nong, tất cả mọi cái. Họ có thể dùng đi đồng, họ có thể dùng để đi chợ. Đây, ví dụ cái này là cái mà họ đang đan. Đây là một cái loại chất liệu là bằng một loại sợi tổng hợp nào đó. Trẻ con đấy sống rất là hồn nhiên này. Đa. Như bạn thấy thì trời bây giờ đã bắt đầu nhá nhem tối rồi. Và nhiệm vụ tiếp theo bây giờ là phải tìm một chỗ để qua đêm hôm nay. Ngôi làng này thì là mình thấy mọi người rất là thân thiện. Và bây giờ sẽ vào gõ cửa một vài nhà xem là họ có cho qua đêm ở đây không. Và các bạn biết không, rất may mình tìm được người phụ nữ này. Cô ấy đồng ý cho mình qua trọ ở đây, qua nghỉ ở đây. Có vẻ như là rất là thân thiện, mặc dù là không hiểu nhau một chút nào hết. Và cô ấy đã nói là có một từ là Skola, hình như đấy có một ngôi trường, gần đấy có một ngôi trường. Và mình sẽ đến tìm hiểu sau xem là như thế nào, thực hư ra sao. Và cô ấy cho mình ở trọ ở cái nhà này, ngay đằng sau đây. Đây là cái nhà của cô gái, của cô. Đây là cái nhà của cô chủ rất là dễ thương này. Và hôm nay mình sẽ ngủ ở đây. Rất là tối tăm. Bây giờ trời cũng đã khá tối rồi và đi cả ngày giờ cũng khá mệt rồi. Do vậy bây giờ mình sẽ thứ nhất là vứt hành lý ở đây, sau đó là sẽ đi một vòng xung quanh đây để tìm hiểu một chút. Thứ nhất là để tìm cái gì đó để ăn. Thứ hai là để tìm một người nào đó có thể thông dịch cho mình, để có thể để hiểu những người dân ở đây. Và đây là chỗ ngủ đêm của mình. Một mình trong cái căn tròi rất là rộng lớn như này, mà mình trên cái tầng 2 này. Và bây giờ không biết thế nào cũng cảm hơi hồi hộp một chút. Tại vì các bạn có biết gì không? Mình nghĩ rằng là các bạn nghĩ sao khi mà bây giờ một số người ở trong cái bộ lạc thì họ trỗi dậy cái
bản năng, cái tính của họ từ ngày xưa thì không biết thế nào nhỉ. Thì chắc là các bạn không còn view để xem nữa thôi. Thôi bây giờ cố không nghĩ đến điều đó nữa và đi ngủ. Chúc các bạn ngủ ngon. Hẹn gặp lại ngày mai. Hy vọng là chúng ta sẽ có nhiều trải nghiệm thú vị trong ngày mai. Good night. Con dao này, người bộ lạc này đã dùng trong chiến tranh và đã dùng để những người khác kẻ thù, sau đó là nướng lên để ăn thịt.